Luân hồi du ký. Ngọc Chỉ, Kim Khuyết nội tướng họ Từ, Giáng, thơ. Ngọc Chỉ ban lai thánh đức đường, kỳ thư nhất bộ huệ âm dương, thiên đường địa ngục vân du tận, xúc đạo độ trì Bồ Tát trường. Xúc đạo vô nhân diệt chúng sinh, tương tri nguy loạn báo thân tình, khuyển năng thủ nghĩa trung gia chủ, báo hiếu kim kê tính cử thanh. Dịch: Ngọc Chỉ ban cho thánh đức đường, một pho sách quý phước âm dương, thiên đàng địa ngục từng qua lại, cứu hết muôn loài Phật xót thương. Người vật đều là kiếp chúng sinh, giúp nhau tránh nạn tỏ thâm tình, chó thường trung nghĩa cùng gia chủ, gà báo rạng đông dạ chí thành. Đức Thánh dạy, đêm nay ta phụng mệnh tuyên đọc Ngọc Chỉ, thần nhân kính cẩn cúi đầu không thể thất lễ. Vâng lệnh Ngọc Hoàng Thượng Đế răng dạy. Trẫm ngự tại điện Linh Tiêu, lòng hằng lo lắng cho thế đạo, khoa học kỹ thuật phát triển, vật dục dâng cao, tội phạm lan tràn, bọn súc sinh áo mũ nghênh ngang, hành động làm tổn thương cả lẽ trời, bị mọi người xa lánh. Bị trời trừng phạt, bởi lưới pháp luật khó tránh, nên phải đem thân vào tù, nhận lãnh nhân quả báo ứng. Trẫm không nỡ nhìn mãi cảnh nguyên linh vạn vật cùng nhân cách bị chôn vùi, lầm lỡ lạc nẻo đường tà. Cho nên phụng mệnh giao trì Kim Mẫu ban sắc chỉ để ra lệnh cho vô cực thánh đức đường ở Đài Trung, trước tác một bộ sách kỳ diệu với tựa đề là Xúc đạo luân hồi ký. Nội dung chép lại chuyện luân hồi của các loài cầm thú, cùng cho phép Phật sống tế công, hướng dẫn dương sinh dạo cõi trần hoàng, phỏng vấn sinh linh các loài cầm thú, để được nghe trả lời rõ về nhân quả của kiếp trước, cùng hoàn cảnh, tâm trạng của kiếp này, để là tấm gương cảnh tỉnh người đời. Dương Sinh trước đây đã viết xong 2 bộ sách du ký thiên đàng, địa ngục, quảng độ bến mê, không phụ lòng trời. Vì vậy, Lão Mẫu lại ban cho trách nhiệm lớn lao mới này. Hy vọng dưới sự hướng dẫn của Tế Phật, Dương Sinh sẽ lại thành công trong việc hoàn thành bộ sách thần kỳ tuyệt diệu. Một là để cảnh giác người đời không được hành động thất đức, vi phạm pháp luật, để khỏi đọa lạc thành loài cầm thú. 2 là để giúp loài cầm thú giác ngộ, thăng tiến, được đầu thai kiếp khác, khôi phục lại bản lai diện mục, hành động quảng độ từ bi, cùng lên cõi vô cực, hoàn thành ước nguyện cứu đời lớn lao của Đức Lão Mẫu cùng chư tiên Phật thuộc các tầng trời. Kể từ ngày nhận được Ngọc Chỉ, mỗi khi lập đàn cơ trước tác, phải viết cho xong mới được ngưng. Hy vọng các đệ tử hết sức chăm chỉ, cùng dốc tâm hoàn tất sách quý. Ngày sách viết xong, luận công tưởng thưởng, chớ cãi lệnh trẫm. Kính vân không sao nhãn, cúi đầu tạ ơn. Vận trời ngày 8 tháng 2 năm Tân Dậu 1981. Lão Mẫu giao trì vô cực. Giáng, thơ. Thấp hóa noãn thai giai chúng sinh, cao đê linh tính tổng hàm tình, đồng quy tỉnh thổ tu chân đạo, viễn khứ luân hồi tội nghiệp khinh. Dịch: thai noãn yếu hèn cũng chúng sinh, tính linh cao thấp cũng tâm tình, cùng về đất tỉnh tu chân đạo, tránh khỏi luân hồi nghiệp giảm khinh. Tựa: con người sinh ra đời, tuy thân xác nghênh ngang, nhưng có khác nào hạt cát giữa biển khơi, con kiến giữa cõi trần, trở dĩ được kêu là vạn vật chí linh, tức loài linh thiêng nhất của muôn loài, là bởi trời phú cho tính người. Trung thượng đạo đức, gìn giữ luân thường, song gần đây bị gió mưa Âu Mỹ tiêm nhiễm, những phong tục tập quán hay của người dân bị phế bỏ, tính tình họ trở thành đen tối, giấy loạn, dâm đảng, trộm cướp, tham ô, tồi tệ, khiến trở năng kiệt quệ, lòng khỉ ý ngựa, dục vọng đảo điên, khác chi loài cầm thú. Tuy luật pháp nghiêm ngặt, trong người ta chẳng sợ nào, bởi lẽ người ta đã chôn vùi mất cái phần sáng suốt ở trong tâm mình rồi. Họ cho rằng trời đất, thần hồn vũ trụ không có luân hồi, nên mới dám cả gan làm tổn thương tới lẽ trời, không sợ thần thánh luôn luôn theo dõi bên mình, thuyết vô thần hại người ta không ít. Mẫu là thủy tổ nguyên linh của các chúng sinh, đã trải qua muôn ngàn kiếp nuôi dưỡng các tánh linh. Ngạn ngữ nói, thương thay lòng cha mẹ dưới gầm trời. Ai mà không muốn con cái mình ăn hiền ở lành,
tránh xa đường tội lỗi trụy lạc, trời đất hiếu sinh, cha trời mẹ đất rất xót thương con đỏ. Tính linh chính trực được làm người, gian tà làm súc vật đó là cái lý ngay thật của trời đất, cái nguyên tắc không sai của luân hồi. Nhìn thế đạo ngày nay, lòng người không phép tắc, tạo nghiệp đa đoan, ngó những kẻ đi ngoài đường phố thấy chẳng khác chi loài vật mặc áo quần, nhân cách chôn vùi mất cả, một sớm chết đi đọa lạc đầu thai làm loài khác, mọc lông mọc sừng bất hạnh biết là bao nhiêu. Bởi mẫu không nỡ ngồi nhìn các nguyên linh đọa lạc, cho nên mới ban chỉ thị cho Vô Cực Thánh Đức Đường ở Đài Trung, cùng ra lệnh cho Tế Phật hướng dẫn dương sinh dạo cõi phàm trần, phỏng vấn các loài cầm thú, đem những tình huống sinh hoạt thực, ghi chép thành sách, lấy tên là Súc Đạo Luân Hồi Ký, hay Luân Hồi Du Ký. Cõi trần gian tuy nhiều khổ nạn, trong sinh mạng của kiếp luân hồi cầm thú, còn chịu uy hiếp đau đớn gấp bội phần. Phàm những ai còn mang máu huyết tính tình người trong mình, sau khi đọc sách này mà động lòng ăn năn, thì hãy sám hối những lỗi lầm quá khứ, để tránh bị đầu thai làm kiếp súc sinh, vì nếu đường luân hồi này không hiểu rõ, sau này có hối hận cũng chẳng kịp nào. Trải suốt 1 năm bôn ba tìm hỏi, Tế Phật và Dương Sinh làm tròn sứ mệnh viết xong sách quý. Nay bắt đầu bước qua giai đoạn xuất bản, để sự phổ biến được rộng rãi, hầu giúp ích cho đời nhiều hơn. Sách lại in thêm phần phụ lục tập tranh từ ái, lòng mẫu rất vui mừng, mới đặc biệt giá lâm Thánh Đức Đường dán cơ bút, mong rằng chúng sinh sẽ xa lánh đường ác, ra sức thực hành thánh đức, ắt sẽ được sinh vào đời thịnh vượng, vô ưu cực lạc thiên đàng, thì hẳn là không phụ lòng trong mong của mẫu vậy. Nay có đôi hàng làm lời tựa: Vô Cực Giao Trì Kim Mẫu, bài tựa dán cơ bút tại Thánh Đức Đường Đài Trung. Vận trời ngày 18 tháng 2 năm Nhâm Tuất 1982. Quán Thế Âm Bồ Tát dán tựa: Trâu cày ruộng, chó giữ nhà, gà báo thức, dê vắt sữa, vịt làm thịt, đó là kiếp súc sinh. Lười canh tác, không giữ nhà, không tinh cẩn, không hiếu để, không nhân từ, những tội lỗi trên hiện nhiều vô kể ở cõi đời này. Vì loài người đã từ lâu sống vô đạo, trong hàng chúng sinh, chỉ loài người là khó độ hơn cả, nên dễ bị đọa lạc đầu thai làm kiếp súc sinh, khiến lòng ta thương xót vô cùng. Mình mọc lông, đầu lú sừng, bị loài người sát hại không biết bao nhiêu mà kể. Phàm những ai có huyết tính, đều động lòng trắc ẩn, phát tâm từ bi, đề xướng ăn chay, giới sát phóng sinh. Tinh thần nhân ái cứu khổ cứu nạn đó đã động lòng trời đất, cảm hồn muôn loài. Nay Thánh Đức Đường thuộc Đài Trung phụng mệnh giao trì, lập đền phát huy đạo giáo. Ta đặc biệt ban thuyền từ phổ độ, cùng trao truyền thánh tông tâm pháp. Vạn linh sẽ được nhuần gội hào quang, hấp thụ lộc trời vô lượng qua việc tế Phật hướng dẫn thánh bút dương sinh, phỏng vấn các loài cầm thú. Viết thành cuốn sách Súc Đạo Luân Hồi Ký, tức Luân Hồi Du Ký. Trải suốt 1 năm gian lao khổ cực bôn ba, vì lý tưởng nâng cao đạo lý, mở rộng từ tâm, thần và người đều nhất mực hy sinh, dâng hiến không quản công lao. Nhờ vậy cuối cùng bộ sách đã được hoàn thành tốt đẹp. Nội dung của sách ghi chép đầy đủ những bằng chứng tội lỗi do chính loài cầm thú tự thuật. Tin rằng sau khi đọc xong, người đời chắc chắn sẽ mũi lòng. Làm thiện làm ác được tự do lựa chọn theo ý mỗi người, làm người hay làm thú hoàn toàn tùy thuộc nơi tâm. Loài cầm thú may mắn gặp được kỳ phổ độ hưởng phước huệ vô biên, có được cơ hội bày tỏ nỗi khổ đau thật là khó khăn, đủ chứng tỏ muôn loài vạn vật vốn sẵn có tính Phật bình đẳng, chỉ vì bị chìm đắm trong cảnh mê lầm mà thôi. Nay vì sự sống muôn loài mong người đời buông dao đồ tể, vứt bỏ lòng lan dạ thú tham lam, để đổi lấy tâm Phật thanh tịnh, từ nay thoát ly hành vi cầm thú, đem lòng từ ái đối đãi với người, xử sự ngay thẳng, miệng lưỡi bụng dạ không tham, diệt sạch tâm giết chóc, ắt nhân gian hòa thuận yên vui, sinh linh tiêu dao, hết còn phân tranh, thế giới ta bà biến thành nước Phật hoa sen. Có như vậy, người mới được hưởng thanh tịnh, vật mới được an nhiên.
tạo thành một vườn lạc thú vô biên tại cõi trần hoàng. Sách du ký viết xong, Tam Tào khen thưởng cùng sốt sắng trình tâu, sáu ngã luân hồi hoan hỷ hăng say, truyền tụng, vô lượng sinh linh có ngày hết khổ, tạo được kỳ công, lập được đức lớn khôn kể xiết. Đại nguyện cứu độ sinh linh của ta cũng tạm thấy có kết quả. Mong chúng sinh dưới gầm trời phát tâm in tặng cùng truyền tay nhau đọc, để phổ hóa đạo màu, thì công đức cứu giúp chúng sinh thật là vô lượng. Nhưng khi sách lên khuôn, xin trân trọng có đôi lời tấn dương công đức. Quán Thế Âm Bồ Tát, bài tựa dán cơ bút tại Thánh Đức Đường Đài Trung. Tổ sư Thuần Dương, dán, tựa. Loài người được coi là loài sinh vật cao thượng và siêu việt, song niềm vinh dự ấy hiện nay đã bị chôn vùi mất hết. Mọi người đang giành nhau sống đời hạ đẳng, nên mọi hành vi hèn yếu lan tràn khắp chốn. Cơ cấu đời sống xã hội, nếu không hỗn tạp như chuồng gà, thì cũng như chuồng vịt. Toàn cảnh nhà tối lòng điên đảo, phố đêm cướp giật gian dâm, bán buôn lừa đảo, tán tận lương tâm, không còn chút tình người. Những hành động đó đã tạo thành nguyên nhân ác nghiệp đầy đọa xấu nẻo luân hồi. Nhìn cảnh thân mang lốt thú, tứ chi bò lết trên đất, thật là phản bội lẽ trời. Sống nơi hoang dã, chịu cảnh khổ gió mưa vùi dập, sống nơi chuồng củi nhà người, lặn lội dưới vũng lầy. Thân xác bị đầy đọa, bị cắt cổ thọc huyết, nấu nướng chiên xào, nhai thịt gặm xương, giống như huyết hận thâm thù, đau đớn không tả nổi. Kêu rên cầu cứu, chẳng ai đáp lời, bị chết dưới dao đồ tể, tình cảnh thật thảm thương. Tính linh của loài người vốn là một, song vì tội hồn phải chuyển kiếp đầu thai tại cõi trần, chịu hình phạt há chẳng thống khổ lắm sao? Đào Vọng Linh đời nhà Minh có thơ rằng, vật ngã tòng lai bổn nhất chân, ảo hình phân xứ bất phân thần, như hà cộng tước nương sinh nhục, đại địa ai hào thảm cấp nhân. Dịch: người vật vốn cùng chung tính linh, chung thần chung phách khác thân hình, cớ sao nhai xác con cùng mẹ, đất rộng gào than rợn cả mình. Nội dung bài thơ trên cho ta thấy, người và vật cùng chung tính linh, song chỉ người hiền lương thân được tự do mới giữ tròn nhân tính, còn kẻ ác độc thân bị tù tội giam cầm, trong người mang đầy thú tính, thân phận khác nhau, sinh ra không cùng một hoàn cảnh sống. Trong căn cứ nơi lòng từ bi nhân ái, thì đối với những sinh vật không phải là người, chúng ta không được bắt bớ, giam cầm hoặc sát hại ăn thịt chúng. Còn đối với kẻ tu đạo, cần phải ăn chay để giữ thân thanh tịnh, ngõ hầu bồi dưỡng tính linh siêu phàm. Thánh Đức Đường vâng lệnh ý chỉ của Đức Giao Trì Lão Mẫu trước tác sách Luân Hồi Du Ký, để trình bày rõ cảnh súc sanh luân hồi, để cảnh giác người đời, cảnh cáo ba giới ngăn ngừa tội ác, sửa sang thói tục cho được tốt lành. Trong thế giới tâm linh, sách này có danh xưng là tính linh muôn loài động vật. Chỉ mong loài người tin tưởng sâu xa nơi thuyết linh hồn bất diệt, để cứu nguy tinh thần đạo đức đang trên đà sụp đổ. Công việc trước tác sách này vô cùng khó khăn, do thánh bút siêu phàm Dương Sinh có nhân duyên vô thượng, đã từng theo chân Ngài Tế Phật vào ra ba cõi, mới có thể phỏng vấn các loài súc sinh, để viết thành cuốn sách quý vô cùng kỳ diệu này. Ta từ cõi tiên nghe tin, đặc biệt dán cơ bút, trân trọng có đôi câu chúc mừng để làm lời tựa. Lã Tổ Thuần Dương dán cơ bút tại Thánh Đức Đường thuộc Đài Trung. Vận trời ngày 18 tháng 2 năm Nhâm Tuất 1982. Kim Khuyết Chủ Bí Lạc, dán. Vận trời ngày 18 tháng 2 năm Nhâm Tuất 1982. Phàm lệ. 1. Sách vốn vâng lệnh ý chỉ của Đức Vô Cực Giao Trì Lão Mẫu cùng ngọc chỉ của Đức Kim Khuyết Ngọc Hoàng Thượng Đế mà sáng tác. Văn tuy thô thiển, trong nội dung hàm chứa chân lý, nên là sách quý, có thể cảm hóa, cùng giúp người đời tu thân ngộ đạo. 2. Trong sách nếu như có chữ sai là do sự in lầm, mong độc giả lượng thứ cho. 3. Sách vốn hao phí nhiều tâm lực của thần và người,
suốt 1 năm trời mới hoàn thành tác phẩm cự phách này. Nội dung của sách hoàn toàn viết lại tình hình sinh hoạt, tính linh luân hồi của thế giới loài vật, để trình bày ý nghĩa vạn vật và ta là một, để tẩy trừ ám khí hung tàn, bạo ngược nơi xã hội, cùng là sách quý hô hào bảo vệ tài nguyên thiên nhiên, giúp đỡ chúng sinh coi trọng và phát huy tình thương yêu. 4. Phàm những ai cầu thọ, cầu công danh, trừ bệnh hoạn, giải oan nghiệt, tu công quả, chuộc lỗi lầm cùng người cầu tổ tiên ở cõi âm được phước siêu thăng, trước hết phải phát tâm từ bi sám hối, rồi sau đó thắp nhang khấn với chư thần, táo quân cùng trời đất. Hứa sẽ ấn tống sách này để khuyên người đời lánh dữ làm lành, sẽ tự thấy linh ứng. 5. Sách này được thánh thần 10 phương gia hộ, xem xong phải bày trên bàn thờ, thư án, cùng truyền tay cho người thân đọc, thì công đức sẽ vô lượng. Nếu như không giữ gìn, phải chịu tội cùng trời, chẳng thể cầu xin tha thứ. Giao trì tiên đồng, đăng đài. Thơ. Kỳ thư nhất bộ độ quần sinh, trúc đạo bạn nhân hữu cảm tình. Ái vật từ tầm lưu hậu đức, tử tôn hiếu thuận lạc doanh doanh. Dịch. Sách quý một pho độ chúng sinh, vật người cùng tạo mối thâm tình. Muôn loài thương xót lưu nhân đức, con cháu thảo hiền hưởng phước linh. Tựa. Đối với xã hội văn minh ngày nay, đem chuyện cao thượng ra bàn, cùng coi trọng loài vật, đề cao việc ăn uống đạm bạc, chắc chắn sẽ khó thích hợp với quan niệm của những kẻ theo đời sống mới, chuyên ăn đồ bổ béo, cao lương mỹ vị, bụng dạ no nê. Song hãy xin buông chén buông đũa, hỏi thử các sinh linh loài vật bị lấy thịt làm đồ ăn nơi mâm chén xem sao. Chắc chắn sẽ nhận được câu trả lời là: quý vị ngồi ở bàn ăn đã dùng bữa, tôi biết nói sao đây. Tôi nguyện hy sinh cái ta bé nhỏ để hoàn thành cái ta lớn lao. Chỉ hy vọng sau khi quý vị ăn uống no say, có thể lo liệu mọi việc tốt đẹp, giúp ích nhiều cho gia đình và xã hội. Còn nếu như chỉ tham lam miếng ăn, ham mê dâm dục, coi rẻ những thứ chung quanh, thì bữa ăn này có thịnh soạn cách mấy cũng trở thành vô nghĩa. Loài vật nuôi sống nhân loại là hành vi xả thân vì đạo, công đức cao dày. Tóm lại, sách Luân Hồi Du Ký giúp cơ hội để cho loài vật thổ lộ tâm sự, mong người đời lắng nghe những lời chân thành thốt ra từ đáy lòng này, ngõ hầu phát tâm từ bi, buông dao đồ tể. Còn không loài vật bị tàn sát, chúng sẽ tiếp tục duy trì lòng thù hận, lời oán than, thì sự sống của con người sẽ khó bảo toàn vậy. Hy vọng loài người phải đem lòng nhân từ đối đãi với nhau, không được lừa dối giết hại, hoang đàn bất chấp mọi luật lệ, gian dâm loạn luân, thua cả loài cầm thú. Nếu như vậy thì chẳng hóa ra là mình đã tự phủ nhận ơn phước trời ban để làm thân con người lắm sao? Thánh Đức Đường thành lập, chỉ trong vòng 1 năm ở giai đoạn đầu, đã không phụ trọng trách trời cao phó thác. Tế Phật Dương Sinh cùng cưỡi đài sen vân du, phỏng vấn các loài cầm thú. Viết thành sách Luân Hồi Du Ký này là món ăn tinh thần hợp khẩu vị, khiến mọi người đều thích thú. Chắc chắn tin tưởng rằng sau khi xuất bản phát hành, sẽ có công hiệu thay đổi phong tục. Mong các loài hổ, báo, lan sói, hãy mau mau ẩn mình núp bóng, tự mình sám hối tu luyện, thay đầu đổi mặt để 4 biển trở thành anh em một nhà. Thế đạo từ nay ắt yên bình, khắp chốn hang cùng ngõ hẻm, xuất hiện đầy dãy những bậc hiền nhân quân tử. Tất cả vạn vật đều được an vui, trời đất yên lành, muôn cảnh hồi xuân. Cuốn sách thánh xuất chúng này sẽ trưng bày trong mọi gia đình, hạnh phúc sẽ tràn trề. Nhân ngày sách Luân Hồi Du Ký lên khuôn, ta lấy làm vô cùng sung sướng, đặc biệt dán đàn cơ có đôi lời khen ngợi. Tiên đồng Giao Trì dán tơ bút bài tựa này tại Thánh Đức Đường thuộc Đài Trung. Vận trời ngày 18 tháng 2 năm Nhâm Tuất 1982.